Đòi quan tâm, một số mèo kêu nhiều để thu hút sự chú ý của bạn. Chúng muốn bạn chơi cùng hoặc dành thời gian để chăm sóc và vuốt ve chúng. Khi mèo muốn tận hưởng sự gần gũi và tình yêu thương. Sinh lý và sức khỏe, tiếng kêu của mèo cũng có thể phản ánh tình trạng sinh lý và sức khỏe của chúng. Một số mèo kêu nhiều khi chúng đau đớn, bị bệnh hoặc có vấn đề sức khỏe. Kỷ niệm và khuôn mặt, một số mèo kêu nhiều để tạo sự nhắc nhở về kỷ niệm hoặc để thu hút sự chú ý đến khuôn mặt của chúng. Mèo kêu nhiều vì nhiều lý do, và việc hiểu ngôn ngữ của chúng sẽ giúp bạn tạo một môi trường tốt hơn cho mèo cưng của mình. Hãy lắng nghe và tương tác với mèo một cách yêu thương và quan tâm, và bạn sẽ có một mối quan hệ đáng trân trọng với vị khách đáng yêu này.